日魔道的耗子们，速速献上监狱！炼魂宗确实霸道。好，下一个。二位炼魂宗之人，将法宝留下。今日也让你开开眼。问鼎终结。Trong tập 94 của Tiên Nghịch, Vương Lâm trở về Luyện Hồn Tông. Độn Thiên cầm theo thập ức tôn hồn phiên, đưa Vương Lâm đi khắp nơi cướp đoạt tiên ngọc để giúp hắn đột phá lên cảnh giới anh biến. Khi Vương Lâm trở lại Chu Tước Tinh, nơi đây đã xảy ra biến động lớn, tộc Tiên Di và quốc gia Chu Tước đại chiến, nhiều tông môn bị liên lụy, quê hương Triệu Quốc của Vương Lâm cũng bị xâm lược. Là tổ tông của Triệu Quốc, Vương Lâm tất nhiên phải ra tay bảo vệ. Sau khi đánh tan thế lực xâm lược, Vương Lâm quay lại Luyện Hồn Tông và lo lắng nơi đây có thể cũng đã gặp biến. Tuy nhiên, khi tới gần, thấy đại trận hộ sơn vẫn đang mở và tỏa ra xương hồn màu đen, hắn mới yên tâm rằng tông môn vẫn an toàn. Vương Lâm liền thi triển thuật tỏa thần, phun ra một luồng hắc quang hóa thành tôn hồn phiên dài 3 trượng, lá cờ quấn lấy hắn rồi xông vào trận pháp. Xương đen tách ra nhường đường và khép lại ngay sau khi hắn vào trong. Khi đặt chân vào Luyện Hồn Tông, Vương Lâm nhận thấy số lượng đệ tử đã giảm mạnh, chỉ còn chưa tới 1/10 so với trước kia. Từng có 9 vòng kim hoàn nay chỉ còn 3, khung cảnh hoang tàn tiêu điều. Lúc này, một giọng nói già nua vang lên, Độn Thiên hiện thân dưới dạng một vòng máu, trông già nua và đầy tử khí. Hắn nhanh chóng nhận ra Vương Lâm đã đạt tới cảnh giới luyện tiên hóa khí, ngưng cốt thoái nhục, chỉ cần đủ tiên ngọc là có thể đột phá lên anh biến. Khi Vương Lâm hỏi về tiên ngọc, Độn Thiên trêu chọc rồi nghiêm túc nói rằng thập ức tôn hồn phiên, linh hồn sau khi chết của hắn và cả Luyện Hồn Tông có thể giao lại cho Vương Lâm, với điều kiện Vương Lâm phải bảo vệ tôn hồn phiên và khi rời khỏi Chu Tước Tinh thì tìm nơi tốt hơn để tông môn tiếp tục tồn tại. Ngoài ra, Vương Lâm còn phải xây dựng 999 tháp thiên ti để đưa Luyện Hồn Tông trở thành tu chân quốc cấp 6. Sau một lúc suy nghĩ, Vương Lâm đồng ý. Độn Thiên sau đó đưa Vương Lâm đến hậu sơn, mở ra một vòng xoáy hắc động chứa đầy sấm chớp u ám, nơi cấm địa của tông môn, chỉ người nắm giữ thuật tỏa thần mới được vào. Bên trong là một động đá với hơn 30 bài vị tiên ngọc thuộc về các tu sĩ anh biến đời trước, cả hai cùng kính cẩn bái lại. Độn Thiên đặt tay lên vách đá, khiến động vang lên tiếng nổ, rồi thú nhận số tiên ngọc hiện tại rất ít, khó đủ cho Vương Lâm đột phá. Số ít ỏi này là kết quả của bao năm ông và sư huynh đệ liều mình thu thập. Tuy nhiên, ông khẳng định nếu không đủ thì đi cướp, đó là truyền thống của Luyện Hồn Tông. Khi có người chuẩn bị đột phá anh biến, sẽ dùng thập ức tôn hồn phiên đi cướp tiên ngọc khắp nơi. Bản thân Độn Thiên từng cùng sư phụ càn quét 3 tu chân quốc cấp 5 để đạt tới anh biến. Vương Lâm nghe xong chỉ biết cười khổ, nhưng cũng hiểu vì sao tông môn này lại có nhiều tu sĩ mạnh đến vậy. Lúc đó, tiếng nổ trong động mạnh hơn, mặt đất rung chuyển, hai khối tiên ngọc to như người trồi lên. Vương Lâm lập tức ngồi xếp bằng, bắt đầu tu luyện và hấp thu. Khí tức trắng như sữa từ tiên ngọc chảy vào thân thể hắn tạo thành từng dòng năng lượng. Độn Thiên thấy vậy rất hài lòng, lập tức mở trận pháp giúp hấp thu nhanh hơn. Linh lực từ khắp nơi tràn về cơ thể Vương Lâm, khiến hắn đắm chìm trong quá trình tu luyện, đồng thời hiểu sâu hơn về cảnh giới anh biến, giai đoạn then chốt chuyển hóa linh lực thành tiên lực. Chỉ khi nắm giữ được tiên lực mới thực sự bước vào hàng ngũ cường giả, khi đó mới có thể điều khiển những pháp bảo mạnh như tiên kiếm, xạ thần xa, những bảo vật chỉ có tiên lực mới có thể khống chế. Tuy nhiên, dù tiên lực dồi dào đến đâu cũng sẽ có lúc cạn kiệt. Khi thời gian trôi qua, hai khối tiên ngọc trước và sau người Vương Lâm dần xuất hiện vết nứt, rồi khối tiên ngọc trước mặt hắn vỡ vụn, hóa thành bụi phấn. Sau khi hấp thu toàn bộ, dị tượng bắt đầu xuất hiện quanh thân hắn, tóc bay loạn không gió, tiên khí nồng nặc như ngưng tụ thành thực chất. Áp lực từ cơ thể bộc phát mạnh mẽ khiến 7 lá cờ nhỏ duy trì trận pháp không chịu nổi, đồng loạt tan vỡ. Vương Lâm chậm rãi đứng dậy, trong mắt lóe sáng rồi trở lại bình thản, hắn biết tu luyện mới chỉ hoàn thành được 1/3. Lúc này, Độn Thiên đang ngồi thiền bên cạnh cũng mở mắt, ánh mắt tràn đầy ý cười và nói, theo truyền thống của Luyện Hồn Tông, giờ là lúc phải dẫn Vương Lâm đi cướp tiên ngọc. Sau khi dứt lời, Độn Thiên tiện tay xé toạc hư không, tạo ra một vòng xoáy màu đen rồi bước vào trước, Vương Lâm theo sau. Khi hai người xuất hiện trở lại, đã đến không gian bên ngoài sơn môn của Luyện Hồn Tông. Dưới chân Độn Thiên xuất hiện một đám mây trắng, ông thong thả bay về phía trước, trong khi Vương Lâm theo sát, tập trung cảm nhận sự biến đổi do tiên lực mang lại. Lúc này, hơn nửa linh lực trong cơ thể Vương Lâm đã chuyển hóa thành tiên lực, nhưng để hoàn tất kỳ anh biến, hắn còn cần lượng lớn tiên ngọc để luyện hóa xương thịt và kinh mạch. Độn Thiên đưa Vương Lâm đến một vùng đầm lầy hoang vu phía tây nước Tỳ Lô, nơi được xem là thiên đường của sâu độc. Dù có vô số yêu trùng mạnh mẽ và yêu thú kịch độc cư trú, nơi đây lại vắng bóng con người vì chính là vùng cấm, nơi sơn môn chạy ma đạo ẩn náu. Môn phái kỳ lạ này không có kiến trúc truyền thống, đệ tử sống rải rác, tu luyện sâu độc đơn độc. Hôm đó, Độn Thiên và Vương Lâm xuất hiện tại rìa đầm lầy. Nhìn xuống, Độn Thiên cảm khái kể rằng năm xưa sư phụ ông đã từng cướp lượng tiên ngọc tại đây gấp 3 lần các tông môn bình thường, ẩn ý việc cướp bóc sắp bắt đầu. Ngay sau đó, Độn Thiên vung tay lấy ra lá cờ thập ức tôn hồn phiên, khí thế lập tức thay đổi.
Hắn vung cờ, vô số linh hồn gào thét tràn ra như sóng chiều, khiến trời đất biến sắc. Hơn 10 hồn phách tử kim tỏa ra sát khí, khiến yêu trùng hoảng sợ. Độn Thiên hống hách đòi tiên ngọc, khiến Vương Lâm không nhịn được bật cười. Tiếng gầm giận dữ vang lên từ trong đầm lầy, hai cao thủ chạy ma đạo xuất hiện, lão giả áo đỏ tím và lão bà tên Yến Hồng. Họ phản đối yêu cầu, nói rằng tiên ngọc đã cạn do trị thương khi tộc tiên di xâm lấn. Tuy nhiên, Độn Thiên dọa nếu không giao tiên ngọc sẽ tiêu diệt sạch sâu độc trong đầm. Yến Hồng cảnh báo nếu ông dám động thủ, tính mạng Vương Lâm sẽ gặp nguy hiểm. Đúng lúc đó, Vương Lâm nhẹ nhàng búng tay, tiên kiếm phá không lao ra, tiên lực bừng sáng, kiếm quang rít gào, khiến Yến Hồng hoảng loạn dùng mai rùa chống đỡ nhưng lập tức bị đánh tan. Dù kiếm quang bị cản, khí thế của Vương Lâm đã khiến hai người kinh hãi. Yến Hồng kinh ngạc chất vấn thân phận Vương Lâm, bởi không ngờ một người chỉ giữa hóa thần và anh biến lại nắm giữ tiên bảo, pháp bảo có thể hoàn mỹ truyền dẫn tiên lực và mạnh vượt xa bình thường. Vương Lâm điềm nhiên đáp tên là Tăng Ngưu, khiến lão bà tái mặt khi nhớ ra hắn từng giết cả Lý Nguyên Phong và lão tổ cự ma tộc. Ngay cả khi bà là tu sĩ hậu kỳ anh biến cũng cảm thấy không chắc giữ được Vương Lâm khi có cả Độn Thiên ở đây. Lão giả bên cạnh cũng sững người, không còn coi thường. Sau đó, Độn Thiên đề nghị chia tiên ngọc theo quy tắc. Lão bà đồng ý, nhưng với điều kiện Độn Thiên phải hỗ trợ khi tộc tiên di xâm phạm. Hai bên đạt được thỏa thuận, Độn Thiên nhận túi trữ vật thì bất ngờ trước số lượng tiên ngọc lớn mà phệ ma đạo tích lũy được. Sau đó, cả hai cao thủ rời đi. Từ đó, Độn Thiên và Vương Lâm bắt đầu hành trình càn quét nước Tỷ Lô. Với lá cờ hồn bá đạo trong tay, Độn Thiên đến đâu cũng đòi tiên ngọc, nếu bị từ chối thì lập tức thả hồn phách uy hiếp. Dù tuổi thọ chỉ còn 2 năm, danh tiếng Luyện Hồn Tông khiến các tông môn dù tức giận cũng không dám chống đối. Trên đường đi, ông còn truyền dạy kinh nghiệm cướp bóc cho Vương Lâm, kể rằng tổ tiên từng quét qua sao Chu Tước, khiến cả quốc gia tu chân cấp 5 phải e sợ. Tuy nhiên, chính vì sự bá đạo ấy mà tổ tiên cũng chết trong lúc đột phá vấn đỉnh, nên ông nhắc nhở Vương Lâm đừng chọc giận lão quái vấn đỉnh. Sau khi rời Tỷ Lô quốc, Độn Thiên càng không kiêng nể. Trong 3 tháng tiếp theo, ông và Vương Lâm như cơn bão càn quét 4 nước tu chân cấp 5. Gặp tông môn lớn, ông liền tế lá cờ hồn, thả ra hàng loạt chủ hồn kỳ anh biến đầy sát khí khiến mọi thế lực đều phải khuất phục. Tại quốc gia tu chân cấp 5 thứ tư, hành vi của họ khiến 4 tu sĩ anh biến phẫn nộ liên thủ vây giết, nhưng chưa kịp ra tay đã bị bại trận. Nếu không có Độn Thiên nương tay, có người đã bị thu làm chủ hồn. Vương Lâm chứng kiến sự điên cuồng trong những ngày cuối đời của Độn Thiên mà dùng mình. Để tránh rắc rối, mỗi lần ra tay, hắn đều đội nón rơm che mặt. Trong 3 tháng, hai người đã quét sạch 16 tông phái và hơn trăm gia tộc, thu về lượng lớn tiên ngọc. Khi thấy số tiên ngọc đã đủ cho Vương Lâm đột phá anh biến, Độn Thiên mới dừng lại, căn dặn rằng cướp bóc là con đường nhanh nhất để lấy tiên ngọc trong tu chân giới. Dù Vương Lâm chấp nhận thực tế, hắn vẫn giữ nguyên tắc của riêng mình, nếu đã đoạt, sẽ lấy sạch không để sót một mảnh. Cuối cùng, Độn Thiên đưa Vương Lâm trở về Luyện Hồn Tông, chuẩn bị hộ pháp để hắn đột phá kỳ anh biến. Vậy là toàn bộ video đến đây là hết rồi. Nếu bạn cảm thấy video này hay, hãy nhớ nhấn thích và đăng ký kênh. Đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Tạm biệt.